Đoạn phim đáng sợ sau đây được ghi lại bởi một trong những camera an ninh bên trong một bệnh viện ở Thái Lan có tên là Udon Thani. Được biết lúc bấy giờ trời đã về khuya, ngay bên trong khu vực cấp cứu, một sự việc ma quái đã xảy ra với một chiếc xe lăn như thế này.มันเป็นลมมันฝนตกเลยนะลมแรงเลย Ngay sau khi cảnh quay ma quái này được nhiều người biết đến, đã có không ít những lời giải thích được đưa ra. Người thì nói rằng gió cộng với một con dốc đã khiến cho chiếc xe lăn có thể tự di chuyển được như thế. Nhưng có người lại tin rằng chiếc xe lăn kia đã được điều khiển bằng một remote từ xa. Nhưng tất cả những lời giải thích đó đều không thể thuyết phục được những người tin vào những điều huyền bí. Đầu tiên, không thể nào một cơn gió cùng với một con dốc lại có thể khiến cho chiếc xe lăn kia di chuyển và lùi về sau, như thể đang có người điều khiển nó như vậy được. Và thậm chí ông Buddy Nguyen, giám đốc bệnh viện, đã xác nhận rằng đây là chiếc xe lăn dùng tay, nên chắc chắn không ai có thể dùng remote từ xa để điều khiển được. Vậy bạn thuộc nhóm người tin hay không tin? Và nếu bạn không tin, bạn sẽ giải thích như thế nào về trường hợp ma quái này? Chris đến từ kênh YouTube Urbex Hill là một người rất thích tìm đến những nơi bỏ hoang, đặc biệt những nơi được cho là đang bị ám. Và lần trở lại này của anh cũng không ngoại lệ. Một đêm muộn, một mình anh đã tìm đến một ngôi trường cũ đã bị bỏ hoang từ lâu, bằng chứng là khung cảnh bên trong đã bị mục nát tầm trọng. Trước đó, Chris đã được nghe qua những câu chuyện ma mị vẫn đang xảy ra bên trong ngôi trường xuống cấp này. Người ta nói rằng dù ngày hay đêm luôn có những bóng người lởn vởn trong các hành lang thiếu ánh sáng kia. Và có đôi khi họ nghe thấy những âm thanh giống như đang có rất nhiều người ở bên trong ngôi trường vậy, mặc dù họ biết rất rõ ngôi trường đã hoàn toàn bị bỏ hoang. Và ngay sau khi nghe qua những câu chuyện hấp dẫn đó, Chris đã quyết định một mình tìm đến đây để khám phá. Và quả thật bên trong ngôi trường bỏ hoang này đang ẩn chứa những điều bất thường như thế này. There's a lot of movement down there. You hear that? It sounds like somebody's down there. Khi đó có những âm thanh giống như của rất nhiều người đang nói chuyện với nhau, nhưng Chris không thể xác định những âm thanh đó phát ra từ đâu. Bỏ qua sự kiện lạ đầu tiên, Chris tiếp tục cuộc khám phá. Và trước khi tiến sâu hơn vào các dãy hành lang, Chris đã có đặt một vài camera quay đêm ở một vài nơi cần thiết như thế. What the hell was that? Liên tục nghe thấy những âm thanh lạ phát ra gần mình, nên Chris nghĩ rằng đang có người bên trong ngôi trường này, người vô gia cư chẳng hạn. Nhưng anh đâu biết rằng
một trong những camera quay đêm của anh đã bắt được một thứ gì đó gây dựng tóc gáy như thế này. Một bóng đèn không rõ hình thù đang di chuyển rất nhanh từ trái sang phải và biến mất vào góc khuất sau khán đài. Cuộc khám phá của Rick vẫn đang diễn ra. Nếu bạn quan tâm, bạn có thể tìm đến trang kênh của anh ấy để xem được chi tiết hơn nha. Đoạn phim đáng sợ sau đây được ghi lại bởi một nam y tá người Mexico đang trực đêm bên trong nhà xác. Lúc bấy giờ đã hơn 3 giờ sáng và trong khi sửa soạn để thấy ca trực, bất ngờ một sự kiện quái dị đã xảy ra ngay trước mắt anh ta như thế này. Hola. Nam y tá nói rằng khi đó đột nhiên cái ghế nhựa trong phòng kính đã tự nó di chuyển mà quái như thế. Trước đó anh đã có nghe qua một vài câu chuyện ma rùng rợn của những đồng nghiệp trực đêm ở đây. Họ kể rằng đôi khi họ nghe thấy có một tiếng khóc nhỏ nhỏ nhưng nghe rất rõ của một người phụ nữ vang ra đâu đó gần nhà xác. Nhưng dĩ nhiên khi đó anh không tin vào những câu chuyện ma mị ấy, cho đến khi tầm mắt anh và nhắc là chính tay anh đã quay được một sự kiện không thể giải thích này.